Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng Have a Sip After Hours. Tiger Crystal tin rằng trong mỗi chúng ta luôn có một đam mê cháy bỏng. Chỉ cần bạn bật sảng khoái, đam mê sẽ bùng cháy cùng bạn vượt qua thử thách. Tiger Crystal sảng khoái luôn đồng hành cùng bạn trên hành trình chinh phục đam mê. Bây giờ thì giống như cái gì em cũng viết được. Em có thể viết một bài hát về anh á, về podcast này á. Em có thể viết được. Thì nếu thế thì anh rất là muốn nghe bài đấy. Anh chưa có ai viết bài hát cho anh cả. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với podcast Have a Sip After Hours. Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng với podcast này. Hôm nay khách mời của mình là một nhạc sĩ, ca sĩ Thịnh Suy. Xin chào mọi người, mình là Thịnh Suy ạ. Theo như anh được biết ấy, thì là lần trước em đã lên podcast một lần với cả chị Thùy Minh rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Là bản Have a Sip không phải của anh. Dạ. Thì lần này anh sẽ cố gắng kiểu mình hỏi những cái câu hỏi mà chị Thùy Minh chưa hỏi, với cả anh nghĩ là vibe sẽ thoải mái hơn đấy, tại vì mình được uống. Hôm nay em uống gì? Hôm nay em uống bia. Yes. Bình thường thì ở cái podcast của anh, khách mời sẽ được một cái phần câu hỏi nhanh trước. Dạ. Thì chắc là bắt đầu luôn nhá. Ok. Vẽ hay là chơi với mèo? Chơi với mèo. Chụp ảnh hay là làm mẫu ảnh? Chụp ảnh. Chụp ảnh. Sáng tác hay là hát? Sáng tác ạ. Nhạc tiếng Việt hay là nhạc tiếng Anh? Nhạc tiếng Việt. Diễn một mình hay là cùng với một band? Band. Và cuối cùng, Tết này thì sẽ về quê hay là ở Sài Gòn? Về quê ạ. Ok. Lần trước anh cũng có xem cái podcast của em cả chị Thùy Minh. Anh để ý thấy có một số điều rất là hay, nhưng mà từ hồi đấy cho đến bây giờ thì không biết là nó có cái gì thay đổi không. Tại vì anh đang muốn hỏi em là những cái người mà nghệ sĩ mà em theo dõi mà đang truyền cảm hứng cho em vào giai đoạn hiện tại. Em có thể cho anh 3 người không? Ok. Silsonic. Silsonic là Bruno Mars với cả Anderson .Paak. Có bài Leave the Door Open ấy. Thì đó là một nhóm, thì em tính là một. Mac Miller. Mac Miller. Dạ, Mac Miller. Anh thích Mac Miller lắm ấy. Mac Miller coi như là top 1 luôn. Rồi có thể Johnny Stimson. Johnny Stimson là một anh làm nhạc pop bên Mỹ. Dạ, 3 người. Anh không biết anh Johnny Stimson, nhưng mà vì Mac Miller thì anh rất là thích. Rất là tiếc là anh đã mất rồi, nhưng mà đấy là một người mà kiểu cái vibe âm nhạc kiểu từ ngày xưa lúc mà lần đầu tiên anh biết đến ấy, anh đã rất là thích rồi. Rapper da trắng. Mà hồi đấy là cũng ít đúng không? Kiểu đúng rồi. Không có nhiều như bây giờ. Bây giờ thì còn có kiểu Lil Pump hay là kiểu mấy ông. Bây giờ thì phổ biến, mọi người đều hết. Nhưng mà em nếu mà để chọn ra 3 từ để em mô tả về cái âm nhạc của em ấy, thì là em sẽ chọn 3 từ gì? Chắc để chọn 3 từ thì sẽ là đơn giản này. Analog. Em thích analog với cả thật. Thật. Như analog là gì, em có thể giải thích cho anh? Analog kiểu như là đến thời điểm hiện tại thì em thích dùng những cái nhạc cụ thật kiểu đó. Em thích guitar thì đánh thật, còn bass ý là kiểu như là phối mà dùng band đánh thật ấy. Chứ tức là dùng âm thanh có sẵn hay âm thanh tạo ra từ máy, chứ không phải là âm thanh từ bên ngoài. Dạ. Thì analog tức là mình dùng âm thanh mình thu thật. Dạ, xong mình dùng hả? Cái này thì anh không biết, tại vì là anh không có chuyên môn về nhạc. Thế là 3 từ. Dạ đúng rồi. Analog, thật và đơn giản. Khi mà em nói thế thì anh cũng thắc mắc là bình thường cái cảm hứng sáng tác của em ấy thì nó sẽ đến theo kiểu như nào? Nó cũng khá là theo giai đoạn ấy. Thì hồi xưa lúc mà em cũng lúc mà giai đoạn đầu em mới viết á, thì em viết những cái gì mà của em trải qua thì em viết. Những cái chuyện thật của em, những cái nào đó nó tạo được em cảm xúc mạnh thì em viết. Còn bây giờ thì giống như cái gì em cũng viết được. Cái gì đến thì em cũng viết được hết. Giống như hôm nay quay một tập, xong rồi có những cái cảm xúc gì đó em có hôm nay, ví dụ đặc biệt như thế nào em có thể viết được.
Em có thể viết một bài hát về anh á, về podcast này á. Em có thể viết được. Thì nếu thế thì anh rất là muốn nghe bài đấy. Tại chưa có ai viết bài hát cho anh cả. Tại vì viết một bài hát và kiểu phát hành một bài hát nó hơi khác nhau ấy. Kiểu em viết thì em viết nhiều lắm, nhưng mà phát hành thì nó chỉ có những cái phù hợp để phát hành. Hiểu, anh hiểu. Dạ. Nhưng mà ví dụ bài đấy em không phát hành mà em cho anh không, cũng ok mà. Cũng ok. Ví dụ. Dạ. Tại vì cũng rất là tò mò, nếu mà kiểu ví dụ trong cái buổi podcast như này đúng không? Em bảo là em có thể lấy cảm hứng để viết một bài hát về cái, có thể là nội dung về cái buổi nói chuyện này. Hoặc là nó có thể về chuyện là rượu bia nó có thể giúp mình mở lòng như nào. Nó là một cái khía cạnh trong một cái buổi lớn như này. Vậy là một đêm say khác. Nhưng mà nhá, anh có đọc một cái bài phỏng vấn về em. Dạ. Thì em nói là cái bài Một Đêm Say đấy thực ra em viết vào buổi trưa. Đúng và rồi. em không hề say. Đúng rồi. Thì là như nào? Giải thích hơn đó. Là nó là một chuyện thật và một đêm say thật. Và lúc đêm say đó thì em trải nghiệm đêm say. Còn lúc em viết thì là một buổi khác em nhớ lại hôm đó. Thì nó vẫn tức là là vẫn dùng cảm xúc thật và trải nghiệm thật của mình chứ, đúng không? Nhưng mà lúc đó tỉnh bơ. Sao còn nóng nữa. Nóng. Nhưng em có cảm giác là cái việc, đây là anh chỉ hỏi cá nhân thôi, tức là khi mà em sáng tác hay em tìm cảm hứng thì ví dụ như em nghĩ là say thì sẽ tốt hơn hay tỉnh táo thì sẽ tốt hơn? Tại vì anh biết có nhiều người thì khi đi chơi rất là vui, chơi rất là hết mình, nhưng mà khi làm việc thì rất là nghiêm túc, kiểu rất là tập trung ấy, kiểu anh thì không hẳn thế, nhưng mà anh thích uống bia. Nghĩa là anh hỏi là khi mà sáng tạo, khi mà làm việc chẳng hạn thì say tốt hơn hay là tỉnh tốt hơn hả? Tức là em thích là nó có một cái chút cảm giác khác hay feel, hay là em thức khuya, hay là em thích là lúc đấy là mình rất là tập trung và mình kiểu mình sắp xếp một cách khoa học ấy. Thì là lúc sáng tác thì như nào? Chắc thì không có cái nào kiểu tốt hơn ấy, tại em nếu mà có cái nào tốt hơn thì mình sẽ kiểu hơi phụ thuộc vào cái đó một tí. Giống như là giống như em chọn em chỉ viết được khi mà em tỉnh. Thì kiểu em sẽ không được chạm vào một cái gì đó để em được tỉnh để em viết. Thì nó sẽ bị ảnh hưởng bởi chuyện đó. Nhưng mà em có thể hoàn toàn có thể vừa có lúc tỉnh em cũng vẫn viết được. Nó sẽ có cái mood của lúc đó, còn lúc say vẫn viết được. Nó không nhất thiết là phải có một cái gì đó bắt buộc phải có khi mà em viết. Em muốn vậy, tại cái đó là cái chính em muốn làm là chuyện viết nhạc. Sáng tạo viết nhạc là chính ấy. Thì em không nghĩ là cái đó nên có một cái gì đó gọi lại. Em thấy là lúc nào viết cũng được thì tốt hơn, thì vậy viết được nhiều hơn. Thế còn những cái lúc mà kiểu bí ý tưởng thì sao? Thì em không viết thôi. Lúc bí không viết luôn? Vâng, tại vì bí ý tưởng mà phải viết thì chỉ khi nó có deadline thôi. Thì bây giờ em làm tự do thì em có khả năng là em điều hướng những cái mà ít deadline hơn để em thoải mái hơn, thì em không bị block nhiều. Tại vì cái đó ảnh hưởng không tốt lắm cho chặng đường dài mà em viết. Dạ. Tại vì là như cái buổi nói chuyện lần trước thì em có nói là em đang từ một bên có nhóm quản lý, đúng không? Và em tách ra, thì từ lúc đấy đến bây giờ là được bao lâu rồi? Chắc được nửa năm rồi đó. Từ tháng 6, tháng 7. Thì em nói là khi mà như thế thì thường là sẽ có deadline hơn hả? Dạ đúng rồi. Tại vì deadline đây là nó liên quan đến cái gì? Liên quan đến chuyện là phát hành hay là như nào? Dạ đúng rồi. Khi mà em chọn làm một cái dự án nào đó liên quan đến một bên khác, thì em sẽ phải phụ thuộc vô cái deadline đó. Ví dụ như nó phát hành ở tháng 11 thì ở trong tầm trước đó em đã phải làm xong hay như nào đó rồi. Còn khi mà em làm dự án riêng thì không. Thì đấy, nhưng mà ví dụ nhá, anh đang nói là ví dụ như lúc em có deadline thật sự như thế mà em bị bí ấy, không hết, tức là không thể nào mà tôi không làm mà bắt buộc là bây giờ mình phải làm, mình có cái deadline rõ ràng như thế và mình đang bí ý tưởng, thì lúc đấy em cách xử lý của em là như thế nào? Cách xử lý của em thì em sẽ làm luôn, nhưng mà em không đảm bảo nó đúng ý của em. Em sẽ đặt cái tôi của mình thấp xuống để cho nó phục vụ cái chung là nó đúng cái đó thôi. Nó vẫn là một sản phẩm em làm, em vẫn bỏ chất xám vào đó, nhưng mà nó không được cái mức tự do như là em quyết định. Nhưng mà nó vẫn là sản phẩm, vẫn ok. Tức là tại vì khi mình làm thì cái này thì anh nghĩ là anh có thể liên hệ được một chút. Tức là làm video anh cũng giống em ở chỗ là anh không có ý tưởng anh không làm, anh không cần phải
bắt mình như nào đấy, nhưng mà tất nhiên khi mình có những cái trách nhiệm hay là kiểu deadline ấy, là mình cũng cố gắng theo ở một cái mức kiểu gọi là tốt nhất có thể. Nhưng mà đôi khi ấy, anh nhận ra một cái điều này mà ngày xưa anh không nhận ra nhé, bây giờ anh mới nhận ra là nhiều khi là vì mình phải làm ấy, xong rồi lúc mình bắt tay vào làm thì mình mới nhìn được ra cái cách mình làm tiếp theo. Chứ còn khi mà mình chưa bắt tay vào làm ấy thì mình cứ bị nghĩ là chết rồi, kiểu deadline các thứ, mình chỉ nghĩ thôi, mình không làm. Thì đấy là về sau một điều anh học được là anh cảm giác là khi mà mình bí quá thì mình cứ bắt tay vào làm đã, xong rồi nó sẽ tự ra những cái khác nữa. Thì đấy là của anh thôi, còn anh không biết là em thì như nào. Em nghĩ cũng hợp lý đó chứ. Tại khi mà em bảo là lúc đó em bí, nghĩa là lúc đó em làm rồi mà làm không được ấy. Làm rồi mà em kiểu không ưng hay là nó làm hoài không được ấy, thì lúc đó chắc em bảo là bí. Còn bây giờ em làm thì những dự án của em vẫn có deadline em đặt, nhưng mà em sẽ cứ làm trong hôm nay thôi, cứ trong hôm nay thôi, kiểu làm được cái gì thì làm trước, để nó khỏi vô cái tình trạng là sắp đến deadline rồi mà mình phải làm ấy, thì né cái đó ra. Tức là em sẽ khi mà em làm tự do hơn thì em sẽ được quyền là chọn cái deadline, đúng không? Đúng rồi. Em sẽ đẩy cái deadline nó ra ở một cái mức độ mà mình biết là ví dụ mỗi ngày mình làm đến mức này thôi, để nó đảm bảo được đúng thỏa mãn tất cả mọi thứ, là mình cảm thấy hài lòng, tự do, hài lòng và nó chỉn chu theo đúng cái mức mình muốn, đúng không? Hồi trước em hay viết về tình yêu nhiều, nhưng mà gần đây thì em lại hay viết về tình bạn với cuộc sống hơn. Thì có lý do gì cho cái sự thay đổi đấy không? Hay là vì cái chuyện chọn topic đấy? Em nghĩ là nó thay đổi tại vì sự quan tâm của em tới cuộc sống thay đổi thôi. Hồi trước thì chắc nhỏ quá, nó chỉ thấy tình yêu là một cục lớn vậy mình ôm không nổi và tất cả mọi thứ đều rối tung lên hết. Chưa có người yêu gì? Dạ, lúc đó thì không. Hay là như nào? Thì em chỉ có đủ góc nhìn của tình yêu, hoặc là lúc đó kiểu tình yêu nó là cái duy nhất mà đem lại đủ cho em cái cảm xúc để em viết. Còn bây giờ em nhìn cuộc sống em cũng thấy được cảm xúc, hoặc là em thấy được những cái sâu hơn để em viết, thì em bắt đầu thấy tình bạn cũng đáng quý, em thấy cuộc sống cũng đáng quý, cách sống cũng đáng quý, nên là em viết về những cái đó. Giống như là em quan tâm về những cái đó hơn nên là em cũng viết về những cái đó luôn, chứ em không có chọn topic từ đầu luôn. Chứ không phải là hay là bây giờ mình đang rất là hạnh phúc trong tình yêu rồi nên là mình không kiểu muốn nói về những cái điều đấy nữa. Nếu mà bây giờ em đang hạnh phúc về tình yêu thì em viết về khía cạnh hạnh phúc của tình yêu. Cái gì em đang trải qua thì em viết ra cái đó. Tức là em cũng mang rất là nhiều cái trải nghiệm trực tiếp của mình, đúng không? Kiểu như ngay cái thời điểm hiện tại bây giờ mình cảm thấy như nào nhất thì mình sẽ tại em thấy cái gì mình quan tâm nhất. Đúng rồi. Em thấy vậy nó sẽ đáp ứng được cái chuyện mà em bảo là nhạc em nó phải thật ấy. Thì là cái đó nó sẽ đáp ứng được cái chuyện là nó luôn thật, tại vì cái đó em đang trải qua. Thì khi mà mình sáng tác hay mình hát nó cũng dễ dàng cho mình hơn, đúng không? Tại vì là nó thật, chứ mình không cần phải cố nghĩ ra một cái điều gì đấy mà mình không mình không phải bị phụ thuộc quá nhiều vào chuyện là mình quan tâm người ta muốn nghe cái gì. Thế thì em có bao giờ, tức là ví dụ nói về nhạc quảng cáo đi chẳng hạn, thì khi mà em làm nhạc quảng cáo thì em sẽ chú trọng những tiêu chí nào? Nếu mà làm nhạc quảng cáo thì em nghĩ là nó phải là một cái quảng cáo của một cái gì đó em thích. Chắc vậy. Thì đúng, nó phải thật, đúng không? Nó phải, em phải thích, em phải cảm giác được cái đó, chứ không phải là em làm vì hẳn là một cục tiền người ta quăng cho em. Nó là tiên quyết. Còn thứ hai thì em nghĩ là em phải trải nghiệm cái đó luôn. Và thực ra em không làm quảng cáo trong thời gian lâu lắm rồi, nên là em cũng chẳng biết là em thường từ chối hết. Tại em thích làm nhạc riêng rồi, em đang làm nhạc riêng nhiều. Tại vì là anh hình dung là nếu mà em đã nhận lời thì em sẽ phải làm nó, tức là em cũng sẽ có một chút sự gọi là kiểm soát và cũng phải kiểu hoàn hảo theo cái mức của mình thì mình mới làm, đúng không? Thì bây giờ nếu mà em được chọn đi, ví dụ em nghĩ là nếu mà em làm nhạc quảng cáo thì em sẽ thích quảng cáo gì nhất? Cái gì mà em sẽ thích? Quảng cáo á? Quảng cáo đàn guitar này, những cái gần với em nhất. Quảng cáo cái gì đó liên quan đến mèo. Em thích mèo. Và em có thích chó tí nào? Em thích động vật nói chung và em tiếp xúc với mèo nhiều hơn. Chó thì em cũng có gặp, nhưng mà em thích ghẹo chó ngoài đường hơn là nuôi. Nhưng tại sao em lại thích trêu một cái con ở ngoài đường mà nó có thể gây thương tích cho mình? Em chạy xe máy nè, em ok, em cảm thấy là em sẽ đi ngoài đường với người yêu, xong rồi tụi em sẽ thấy chó, xong rồi em sẽ bảo chó ơi, xong kiểu sẽ chọc nó, và em bảo là con chó nào quay lại nhìn thì con chó nó tỉnh thức rồi và nó hiểu nó là chó.
muốn hỏi một chút về cái EP mới của em ấy. Lúc em thực hiện trong mùa dịch thì nó khó khăn gì? Khó khăn nhất đợt đó của em, đợt bắt đầu dịch mà dịch kiểu căng luôn á, bắt mọi người ở nhà hết, thì khó khăn của em là không biết làm gì cả. Nên là em đã quyết định làm một cái EP. Tại vì lúc không biết làm gì thì em cũng có chơi nhạc, sau đó em viết được một loạt kiểu trong vòng tầm một tuần đó, trong một tuần đó em viết được tầm 5-6-7 bài gì đó. Thì trong một tuần viết được 5-6-7 bài á? Thì kiểu mọi ngày lúc đó đều giống nhau ấy, nên khái niệm thời gian của em lúc đó cũng kỳ lắm. Thì em viết được mấy bài đó, xong em thấy là em đang viết để em bỏ vô album em làm, nhưng mà sau đó em lại thấy là album bây giờ không sản xuất được. Tại vì album phải gặp mọi người và phối viết thu âm này nọ rất là phức tạp, và bây giờ không có cách nào làm được hết. Mà em cứ ngồi đây viết tiếp thì em không viết được nữa. Xong cái em quyết định là mình có thể sản xuất online. Thì em đặt, lúc đó nó còn lỏng một ít, thì em đặt được đủ thiết bị để em làm home studio ở nhà. Thì có microphone, có headphones, có loa kiểm âm, rồi những cái thiết yếu để làm home studio á. Thì em liên hệ, tiếp theo đó thì em liên hệ với những bạn mà em biết, những lúc bạn mà quen. dịch thế thì lấy những cái đồ đạc đấy có khó khăn không? Studio của em là ở Sài Gòn đúng không? Dạ đúng rồi. Thì trong cái thời gian lockdown đấy thì đâu có được di chuyển không quá khó, tại đặt online ship về. Thì em có cái đó, và em đặt ra một cái target duy nhất, đó là em muốn tạo ra một cái gì đó lớn đủ thời gian để em đợi hết cái dịch này. Và em cứ có việc để mỗi sáng dậy mở mắt ra em biết là ở nay mình có việc này để mình làm. Thì tụi em làm như vậy và em không để deadline. Em cứ gửi cho mọi người, rồi mọi người muốn làm khi nào làm xong thì gửi lại em. Thì tụi em sản xuất trong vòng hết 3 cái tháng căng nhất, 3 cái tháng mà ở nhà hẳn luôn á. Và thêm 1 tháng sau đó nữa là xong EP. Em có thấy là trong cái thời gian dịch đấy, khi mà em gửi bài hát của em cho mọi người để làm các thứ ấy, thì có nhanh hơn không? Hay là chậm hơn bình thường? Có người nhanh hơn và có người chậm hơn. Có người kiểu là em gửi hôm nào là kiểu ngay hôm sau, hoặc là tối hôm đó là người đó đã gửi lại file rồi. Còn có người thì em gửi bài từ đầu thời điểm dịch và đến cuối thời điểm là mới xong. Thì đó là tùy mỗi người thôi, tại vì em không giao deadline thì tất nhiên nó sẽ như vậy. Và em cũng có lúc em làm nhanh, có lúc em làm lâu. Tùy thuộc vào trạng thái, tâm trạng của em lúc đó thôi. Miễn là em có cái gì đó để làm. Như thế là em cũng sắp xếp khá là khoa học rồi đấy. Tại vì là không phải là ai trong lúc dịch cũng... Tất nhiên là sẽ có nhiều người kiểu luyện tập rất là nhiều này, rồi kiểu tranh thủ học cái này cái kia. Thì anh thì trong thời gian đấy cũng may là kiểu mình cũng tìm được một thứ mình làm, đấy là quay lại vẽ, xong rồi có làm một chút video. Tức là cũng không nhiều, nhưng mà cũng là cái để cho mình kiểu như nó đỡ bí bách trong đầu ấy. Tại vì là anh nghĩ là khi mà mình làm sáng tạo một cái gì đó ấy, mà mình không được thay đổi cái môi trường hàng ngày ấy, nó cũng rất là khó. Tức là kiểu ngày nào mình ngủ dậy nó cũng là cái ngần đấy thứ ấy, vẫn là cái tường đấy, vẫn là cái phòng đấy, vẫn kiểu mà không ra ngoài luôn, khó khăn. Thì lúc đấy anh nghĩ là em sắp xếp như thế thì cũng khá là ok. 3 điều mà em nghĩ là mọi người nên biết về cái EP của em. Điều thứ nhất là mọi người nên biết đó là những câu chuyện không có thật. Tất cả những cái bài hát ở trong EP đó đều được viết và đều được em sản xuất trong thời gian em ở nhà. Thì mọi thứ đều giống y chang nhau. Thì em phải có một lớp ẩn dụ ở trên để em từ những cái đó mà em viết ra những cái khác. Thì nó khác với những sản phẩm trước của em, một phần là những cái trước là cái gì đó em trải qua bên ngoài thì em viết vào, còn này là nó là một lớp ẩn dụ ở dưới thì nó lên. Thì nó là những câu chuyện không có thật theo kiểu trực tiếp nghĩa đen ấy. Cái thứ hai là EP được sản xuất hoàn toàn online. Cái thứ ba là cái EP này nó chuẩn âm thanh của nó thấp, nhưng mà chuẩn tự do của nó cao. Nhưng mà em trong cái quá trình em làm thì em có bài nào mà em viết ra xong em bỏ đi không, kiểu thay đổi vào ấy? Thực ra lúc đầu nó chỉ có 3 bài thôi, và sau đó em thấy ngắn quá nên em bỏ thêm một bài nữa. Đó là bài mà bằng tiếng Anh luôn ấy, bài I Can See. Là bài đó em bỏ vào sau. 3 bài kia thì em chọn ngay từ đầu, em thấy nó hợp lý với nhau, em chọn. Đó. Thì khi mà em sáng tác hay em viết ấy, thì em thấy là tiếng Anh hay tiếng Việt khó hơn? Thời điểm hiện tại thì em đang thấy tiếng Việt khó hơn. Có lẽ là bây giờ em đang thoải mái với tiếng Anh hơn, em không biết. Nhưng mà cảm giác là nếu mà em chơi nhạc hoặc là em nghe beat thì em sẽ feel ra tiếng Anh trước.
Có phải là vì tiếng Anh nó không có dấu như tiếng Việt mình không? Cho nên là nó cũng có một phần nó dễ để mình kiểu Dễ anh freestyle không rồi. biết tả như nào cho đúng, nhưng mà ví dụ như kiểu tiếng Việt mình là nó có dấu ấy thì Dạ. khi mà hát hay các thứ nó sẽ khó hơn chứ đúng không? Đúng rồi, nó khó hơn. Tiếng Anh thì có dấu nhấn. Em nghĩ là nó dễ hơn đối với em, tại vì thời gian gần đây em nghe tiếng Anh nhiều thôi. Kiểu đó. Thì với cả em feel tiếng Việt á, em bị ngượng hơn là em feel tiếng Anh. Có một điều đó là lúc mà em feel tiếng Anh em ít bị ngượng hơn. Có thể nó không phải là tiếng mẹ đẻ. Nên là em cảm giác nó thoải mái. Nên là cái lúc mà mình feel thì mình cần thoải mái để mình viết ra được cái melody và cái mood đó. Thì thường em sẽ viết được tiếng Anh nhanh hơn. Bây giờ nếu mà em được chọn kiểu 3 nghệ sĩ ở Việt Nam mà em kiểu rất là muốn kết hợp. Thứ nhất chắc là Ngọt. Em có chơi với mọi người bên band Ngọt và em cũng thích. Thứ hai chắc là anh Đen. Dạ, anh Đen. Anh Đen thì em chưa được nói chuyện, nhưng mà em thích nhạc của anh Đen lắm nên là chắc là anh Đen. Với cả một người nữa, đó là chị Trang, chị nhạc của Trang ấy. Theo em thì chị ấy viết nhạc buồn nhất Việt Nam rồi đó, đối với em. Nên là em cũng muốn thử kết hợp với chị Trang làm một bài xem sao. Thế còn nghệ sĩ quốc tế thì sao? Nếu mà được chọn. Thứ nhất là Johnny Stimson mà anh lúc nãy em chọn. Vừa nói. Daniel Caesar, Tom Mitch, hoặc là FKJ gì đó. Hai người của anh cũng không rõ là có bài nào nổi tiếng à? Của hai nghệ sĩ của em vừa nhắc ấy. Anh Tom Mitch thì có bài Movie cũng khá là nổi. FKJ thì có bài Elang. Anh có bài Tado, có feat với cả Masego. Cái này anh hỏi ngoài lề nhá. Dạ. Tức là bình thường ấy, mình nghe nhạc ấy, cái này là anh tò mò thôi. Tức là bình thường mình nghe nhạc, anh có những cái list trong cái Spotify của anh ấy sẽ có những cái nhạc mà bình thường anh nghe xong rồi đi ra ngoài anh cũng bật để nghe cùng mọi người ấy. Nhưng sẽ có những cái bài nó gọi là guilty pleasure ấy. Tức là những cái bài mà kiểu mình rất là thích nghe nhưng mà mình không muốn cho mọi người biết là mình thích ấy. Em có bài nào như thế không? Em thường nhạc nào hay thì em thường mở cho mọi người nghe luôn. Tại chắc vì bạn bè em làm nhạc nhiều cho nên là em muốn share cái đó. Không thì anh cũng nghe, anh là kiểu nghe rất là nhiều thể loại, cả hip hop, cả pop các thứ. Nhưng mà kiểu thỉnh thoảng có những cái bài, ví dụ như ngày xưa anh học cấp 3 này, anh kiểu không phải fan của One Direction, nhưng mà có một cái bài của One Direction mà anh rất là thuộc. Kiểu anh cứ nghe bài đấy là anh kiểu rất là nhớ ấy. Và thỉnh thoảng anh nghe nhưng mà anh sẽ không kiểu muốn cho mọi người biết. Thế là kiểu anh rất là thích bài đấy nhưng mà anh sẽ không kiểu để, nhưng mà tại sợ sao bọn nó trêu. Tại sao anh lại sợ mọi người trêu? Thì kiểu bọn bạn anh kiểu gì nó cũng sẽ trêu. Tại toàn mấy thằng trong đội bóng ấy, xong rồi nó sẽ bảo là mày kiểu nghe nhạc One Direction. Ví dụ như có một bài thế thôi đấy. Chắc em thì không có nhạc kiểu đó. Nhưng mà có một bài nào mà em nghe mà em rất thích mà em nghĩ là kiểu mọi người sẽ không nghĩ là không thích bài đúng đấy không? Em sẽ thích một bài nào đó của Mac Miller, như kiểu Surf, cái bài Lướt Sóng. Đó là một bài của Mac Miller. Nói chung nó là một bài nhạc hip hop. Em không nghĩ là mọi người nghĩ em nghe nhạc hip hop nhiều, nhưng mà em thì nghe nhạc hip hop nhiều. Anh cũng thích mà. Thực ra anh nghe hip hop old school là nhiều. Và cái đấy là kiểu nhiều người chắc không biết, nhưng mà thực ra anh kiểu ngày xưa nghe rất là nhiều kiểu Biggie rồi mấy ông kiểu Snoop mà kiểu từ ngày xưa, kiểu thời mấy ông luôn. Con trẻ Tupac ấy, Picture Me Rolling, Tupac đấy, kiểu đấy. Anh có xem cái bản cover Pink, At My Worst của em và được Pink Sweat, chính chủ của bài hát đấy, vào bình luận ở trên YouTube của em đúng không? Dạ. Cái đấy là lâu chưa? Hồi đấy là cũng lâu. Chắc được gần năm rồi đó. Gần 1 năm. Thì lúc đấy cảm giác như nào, thích không? Em bị hơi bất ngờ. Em bị hơi bất ngờ. Sau đó thì anh Pink Sweat có tag em vào ở trên Instagram, xong em có vào nói chuyện một tí. Thì em thấy cũng dễ thương. Em có gửi profile bảo là em cũng làm nhạc như này anh rảnh thì ghé vào nghe thử xem như nào. Nhưng mà em cũng khá là không biết tại sao anh Pink Sweat vào, chắc là vào xem những cái gì đó nổi bật của cái bài hát đó. Bất ngờ thôi. Nhưng mà cũng vui chứ đúng không? Tại vì là mình đấy cũng là một chính người chủ. Mà rõ ràng là em thích nhạc của anh ấy và hát cover lại và được chính người đấy vào khen nữa. Nếu mà được như thế thì sẽ rất là thích. Lúc em biết thì em còn nhắn tin ngay không, hay là phải chờ một lúc sau kiểu kiểm tra các nguồn xem là đấy có phải là
Em có kiểm tra không? Ví dụ như nếu mà anh mà được như thế là anh sẽ kiểu... Em có kiểm tra, em bấm vào YouTube xem luôn thì đúng rồi. Em nhắn tin tại vì anh Pink Sweat tag em vào trên cái Instagram. Thì là em mới biết là anh ấy em biết từ trước nhưng mà em chỉ like cái đó thôi chứ em không có cách nào để tương tác tại vì YouTube nó không có nhắn tin đấy. Nó có trả lời bình luận mà. Hình như nó có trả lời bình luận nhưng mà em không nhớ là em có trả lời hay không nữa, hình như là có mà không chắc lắm. Thì lạnh lùng quá. Em không biết nói gì hết. Em nào biết xong ông thả mũi tim vào. Giờ là như là đầu năm mới. Dạ. Em có dự định gì cho năm nay không? Em có. Hồi trước cái tập Have a Sip với chị Minh thì em có bảo là giữa năm sau em sẽ ra album. Nhưng mà lúc đó em không biết là sau đó nó lockdown nên là nó bị delay nhiều quá. Em có 2 bài nữa đang làm. Đang làm một bài hơi hip hop một ít. Hơi hip hop à? Dạ, hơi hip hop một chút, R&B hip hop. Một bài thì em làm về rừng. Một bài thì là nhạc bossa nova và bossa nova luôn. Dạ, mọi người phối kiểu nghe thiên nhiên, kiểu rừng rú một ít để làm một cái project liên quan đến rừng. Có một bài nữa cũng đang làm là một bài feat với cả một người lúc nãy mà em nhắc đến mà chưa bật mí được. Cái đó là ba cái single riêng, 3 dự án riêng sẽ ra tầm cuối năm trước Tết âm lịch ấy. Rồi. Trước Tết âm lịch và tức là khoảng cuối tháng 1. Dạ đúng rồi, trong tháng 1 dương lịch, em nghĩ là trong tháng 1 dương lịch. Còn về năm 2022 thì em sẽ làm album thôi. Em sẽ lock lại một thời gian kiểu như là tầm 2 tháng hay gì đó, em tụ tập hết mọi người em cần để làm một cái ekip lại. Sau đó em sẽ chỉ sản xuất album thôi. Làm một cái routine luôn, kiểu thức dậy thì làm như này như kia, hôm nay thì làm cái này, hôm kia làm khác. Tại vì em cũng đã có nhạc sẵn rồi. Chỉ là bây giờ lên tiếp, phát triển tiếp những cái nhạc đó thôi. Thì bình thường trong cái quãng thời gian mà khi mà em sáng tác rồi em làm mọi thứ liên tục như thế thì em có hay cần phải có một cái quãng nghỉ để kiểu cân bằng lại, hay là em cứ làm với đúng tốc độ đó và em làm được liên tục trong cả một năm? Em nghĩ là có quãng nghỉ, mà quãng nghỉ của em thì nó nằm xen ở giữa những cái đó. Năm vừa rồi không đi đâu được hết nên em chỉ ở Sài Gòn thôi. Thì em thấy nó cũng giống như gần như nghỉ cả năm rồi. Đối với em. Năm vừa rồi thì công nhận là nghỉ lâu thật. Thì quãng nghỉ của em nó sẽ thường đa phần là em ở nhà. Nghỉ thì em sẽ lựa những hôm mà mọi người đi làm hết để em đi chơi. Tại vì em làm tự do cho nên là em sẽ đi chơi này chơi kia, có thể đi tỉnh này tỉnh kia chơi vài hôm. Hoặc là đi cà phê thôi, đối với em cũng nghỉ lắm rồi. Những cái thời gian làm việc của em nó sẽ không phải là cùng trong vòng kiểu một thời gian nhất định mà em phải làm xong cái đó và ngày nào cũng làm, mà là kiểu một tuần em làm 3-4 hôm thì còn lại em nghỉ thôi. Em nghỉ xen giữa như đó. Có những người thì anh không biết là em thì có phải thế không, nhưng có những người thì cũng hay plan trước, kiểu nghĩ ra kiểu 5 năm sau, kiểu 10 năm sau hình ảnh mình sẽ như nào. Anh cũng không phải thế. Anh cũng không biết. Nhưng mà anh đang hỏi em ấy là em có bao giờ có plan như thế không? Em giống anh. Em không biết ngày mai em như nào. Ok. Thực ra điều đấy nó cũng không có gì là, đối với anh thì nó không phải là cái gì quá. Kiểu như miễn là mình không kiểu bị kiểu trôi quá là được ấy. Thế còn thực ra nếu mà hỏi anh, tại vì là lần gần nhất anh lên podcast với cả chị Thùy Minh ấy, chị cũng hỏi là đến năm 30 tuổi thì anh sẽ như nào ấy. Đến tận hôm nay là khoảng vài tháng sau rồi anh vẫn chưa biết được là lúc ấy sẽ như nào. Em không hình dung được cái tương lai xa đến vậy, tại vì em cảm giác như là cuộc sống quá khó để em đoán. Em có nghĩ lúc nào mà mình kiểu như không hát nữa, kiểu không làm ca sĩ nữa? Em thì có, lúc đấy thì sẽ như nào? em có một lúc tự nhiên em nghĩ là em muốn làm thợ mộc. Tại sao? Tại vì em thấy làm thợ mộc hay, như kiểu làm sáng đi uống cà phê này nọ, xong rồi làm từ trưa đến chiều. Trông thế thôi mà đòi hỏi khéo tay phết đấy. Dạ, thì nó cũng phải kiểu có quá trình học hành này nọ ấy. Chứ nó cũng không đơn giản kiểu mình thấy người ta làm như vậy thì mình sẽ làm được như vậy. Em có một lúc nào đó em thấy em thích làm thợ mộc thôi. Và em chỉ thấy thích vậy thôi chứ em không có plan gì hết. Là lúc đầu anh hơi bất ngờ tại vì nó rất là không liên quan đến cái em đang làm bây giờ. Chắc là tại vì nó không liên quan nên em thích đấy. Nó kiểu nó giống như em muốn tránh đi ấy.
Tại vì ngày xưa là hồi anh đi học ấy, Dạ. là anh đã có trải nghiệm về cái nghề thợ mộc rồi. Không phải là anh làm bàn ghế hay là gì cả, mà là anh học vẽ tranh. Thì yêu cầu của trường là mình phải đi mua những cái miếng gỗ, và xong mình đo chính xác, xong mình đi mình lấy cưa mình cắt, mình dùng máy mình cắt theo đúng tỷ lệ, đúng khớp. Thế xong mình phải tự nối cái đấy vào lại thành một cái khung. Thế xong mình tự căng cái vải toan lên thì mình mới vẽ lên cái đấy. Tức là mình phải làm hết tất cả những cái đấy mình mới được vẽ, còn mình mua toan ở bên ngoài thì mình sẽ không được tính. Tức là đấy thì đấy là cái trải nghiệm về thợ mộc của anh. Em nghĩ em sẽ không làm thợ mộc ở Sài Gòn đâu. Nhưng nếu mà em làm thợ mộc em sẽ làm ở đâu đó giống như kiểu về quê, về ở với ba mẹ, xong em làm một cái gì đó để vui thôi. Thì anh muốn hỏi em một chút về cái bìa artwork ấy, của cái EP ấy. Tức là bình thường thì cái công đoạn đấy anh cũng tò mò là ví dụ như người nhạc sĩ hay ca sĩ họ ra bài thì chắc là cũng phải nghĩ về cái ý tưởng đấy đầu tiên đúng không? Là tức là sau khi làm xong bài hát thì cũng phải nghĩ là chọn cái artwork như nào đúng không? Đúng rồi. Tại em cũng thích hình ảnh ấy, em cũng thích liên tưởng, khi mà em nghe cái gì thì em cũng nghĩ tới hình ấy. Thì trước đó em chưa nghĩ về artwork. Em chỉ biết là nó sẽ màu xanh thôi. Em chỉ biết là nó màu xanh tại vì em cảm giác em đang thích màu xanh lá và xanh dương kiểu đó. Thì lúc mà em làm cái artwork này thì em nhắn tin, em chọn một bạn kia là một bạn vẽ animation. Xong rồi em mới liên hệ, em bàn với bạn đó và cùng lên cái idea cho cái đó. Thì em bảo EP này là em làm chủ yếu nói về chuyện là em bị lạc trong cái cuộc sống người lớn này hơi nhiều. Như kiểu nhiều khi mình cứ chạy đi theo một cái xong rồi không biết là cái đó dẫn đến đâu mà mình vẫn cứ chạy, xong rồi lại cái khác đến xong mình lại theo, xong rồi đó thì bạn ấy mới bảo là nghe khá giống chơi kiểu bịt mắt bắt dê. Xong rồi cái artwork đó nó gần giống như vậy, nó là hình ảnh một người đang bịt mắt lại và đi bắt, nhưng mà tay thì lại đang ôm như này. Tay lại đang kiểu ôm bản thân ấy, là đang muốn tìm bản thân nhưng mà tìm không ra tại vì cứ đang chạy đến chỗ khác. Mà nó rất là nhỏ lại ở giữa đúng không? Dạ, còn đúng xung rồi. quanh thì là rất là nhiều thứ kiểu mà nó to, nó kiểu màu thì tối đó, trên một cái nền là một cái nền cỏ màu xanh nhẹ nhàng thôi. Mà thực ra thì kiểu nghĩ ý tưởng cho cả một cái series, một cái EP có rất nhiều bài hát như thế nó cũng khó. Tức là kiểu một cái hình mà so được tất cả mọi thứ cùng một vibe. Thường là em sẽ làm cái gì đó đơn giản để nó gộp được, tại vì cái gì đó nó đơn giản thì nó sẽ nói được hết mấy cái phức tạp, còn lại râu ria là nó sẽ kiểu gì cũng link được ấy. Rồi. Nó phổ quát được hết những cái khác. Tức là nó dễ có thể để mình có thể hình dung với cả giải thích ra được đúng không? Nhưng mà em lúc đầu em nói là lúc anh hỏi mấy câu hỏi nhanh là nhạc tiếng Việt hay nhạc tiếng Anh. Nãy thì em bảo là tiếng Việt hơi khó hơn. Thế đấy có phải là lý do mà trong cái EP này có rất nhiều bài tiếng Anh không? Trong EP này thì có một bài là full tiếng Anh. Nhưng mà một bài full tiếng Anh, 3 bài kia thì là tiếng Việt. Nhưng mà về tên của những bài thì là 3 bài là tên tiếng Anh và một bài là tên tiếng Việt. Nhưng mà tại sao lại là chọn tên tiếng Anh? Tại vì em cảm giác đặt tên tiếng Anh dễ hơn. Đúng rồi. Tức là đôi khi là nó có thể truyền đạt một cái ý nghĩa rộng hơn, với cả nó không bị là quá là kiểu căng thẳng quá ấy, đúng không? Đúng rồi, nó đỡ ngượng cho em. Ví dụ như là Lost Boy hay gì đấy, chàng trai bị lạc thì nghe nó lại hơi kiểu khác đúng không? Có một lý do là em muốn thử tiếp cận với khán giả nước ngoài nữa. Em nghĩ là nó ok thì em chọn thử thôi, để xem nước ngoài người ta nghe có cảm được không. Và em cũng kiểu hát tiếng Anh, kể cả cover hay là nhạc em sáng tác ấy, kiểu cũng rất là thuần thục ấy. Thì em có ngày xưa đi học là em có background là như thế nào, hay là em chỉ thích thôi? Em học được tiếng Anh. Và em thích đúng không? Dạ em thích tiếng Anh và em kiểu thích văn hóa của Tây ấy. Kiểu hơi hồi nhỏ thì giống như những cái môn ở trường em chỉ thích tiếng Anh với cả thể dục. Ê, giống anh luôn. Tiếng Anh với cả thể dục với cả tin học, mấy môn đó. Ok. Thì khi mà em kiểu nghe nhiều nhạc tiếng Anh ấy, em viết nhạc tiếng Anh nó không cần phải tập luôn. Cái này nó cũng tự nhiên như là em viết nhạc tiếng Việt vậy. Nãy em cũng có nói là feel tiếng Anh thì nó còn dễ hơn đúng không? Nó còn thoải mái hơn cho em nữa. Nó cứ tự nhiên và em không có một bước nào là từ em đang viết nhạc tiếng Việt sau đó em tập để viết nhạc tiếng Anh. Hồi xưa em học lên đại học, em có học 2 năm thì sau em nghỉ thì em học ngôn ngữ Anh. Thì chắc background thì là cái đó. Ngày xưa có sợ môn nào? Em sợ ngữ văn.
Nhưng mà sao lại thế? Tại vì em Tại vì em không sáng thích, tác thì em có thể viết lời các thứ mà em sợ ngữ văn không? Nếu mà bây giờ bảo để nhạc của em ra để hội đồng ngữ văn chấm chắc không điểm cao đâu. Tại tại em không muốn phân tích theo một cái gì đó bảo là đúng ấy. Tức là em không muốn bị theo mẫu kiểu như là viết cảm thụ văn học hay là tả một cái gì đấy, nó không muốn, mà thường thì sẽ phải giống. Nó có khuôn ở trong một cái bảo là cảm nhận, em không thích điều đó thôi. Không hẳn là quá tiêu cực đâu. Nói chung nó chỉ là ở góc nhìn em thì em sợ môn đó hơn những môn khác. Em có thích đọc truyện? Em thích đọc truyện. Em thích đọc, mới đầu thì đọc truyện tranh, sau đó thì biết đọc chữ nhiều rồi bắt đầu đọc sách. Em thích đọc mấy cái sách cổ tích Việt Nam này nọ mà tổng hợp trong một sách, xong rồi có rất nhiều chuyện ấy. Xong rồi có cả ngụ ngôn của nước ngoài này nọ. Rồi em thích đọc mấy cái đó. Nhưng mà bây giờ ấy thì em còn hay đọc, với cả em có nghĩ là nó giúp cho Em nghĩ sáng là tác có. của em một chút nào? Dạ. Em nghĩ cái đó là phần lớn luôn. Tại vì việc sáng tác thì nó bao gồm nhiều khía cạnh ấy, để ảnh hưởng đến một người sáng tác ra nhạc nó như nào, thì cái khía cạnh mà em đề cao nhất vẫn là kiểu tư duy của mình nó như nào thì mình sẽ viết ra nó kiểu đó. Thì cái bây giờ em quan tâm nhất chắc là phát triển cái tư duy của em nó đi xa nhất có thể thôi. Còn lại về kỹ thuật, về gọi là nhạc lý chuyên môn này nọ thì em có cơ hội thì em vẫn ok open để hiểu, nhưng mà em không chọn học những cái đó trước. Em chọn phát triển tư duy trước. Là về sau này mình sẽ kiểu chuyên sâu hơn, kiểu mình học thêm nhiều cái về chuyên môn không? Đến bây giờ thì vẫn không. Đến bây giờ thì em vẫn không có plan đi học này học kia lắm. Em vẫn thích đọc sách hơn, rồi xem phim ảnh này nọ. Em không thích phim lắm. Anh cũng thích. Nhưng mà em thích xem phim kiểu gì? Có một cái anh rất là thích ở phim ấy là khi mà anh xem phim ấy, đôi khi anh tìm được những cái bài rất là hay. Nhạc phim thì tuyệt. Em thích Fight Club. Fight Club phim đấy là kinh điển rồi không? Nói chung hầu như những cái phim mà có Brad Pitt ấy. Brad Pitt là một diễn viên mà ngày xưa hồi trẻ hơn thì anh lại không thích, nhưng mà càng về sau này thì anh càng thích. Tức là đến lúc mình biết được những cái phim kinh điển mà ông ấy đóng rồi thì mình mới bắt đầu gọi là hâm mộ. Còn anh là anh thích Leo nhất. Em cũng thích hai ông đó. Có phim nào của hai người đó đóng thì em xem. Đạo diễn thì chắc em thích Quentin. Quentin là nhiều phim hay. Mà nhạc của ông ấy dùng cũng chất, toàn là nhạc từ những cái thời mà kiểu 60 70, cái đợt mà thời gian mà Hollywood lúc ông còn trẻ ấy. Có những cái bài nào nổi hồi đấy là ông ấy dùng hết. Nhưng mà anh luôn rất là thích dùng lại, ví dụ có cơ hội nào đấy trong một cái clip của mình ấy, anh luôn kiểu để ý những cái bài hát đấy, một cái scene nào đấy tương tự hay một cái cảm giác nào mà mình nghĩ là mình để dùng được cái nhạc kiểu nó sống lại phát. Đấy. Và thỉnh thoảng mình đi trên đường mình nghe những bài đấy, mình tưởng tượng mình đang kiểu là nhân vật trong cảnh đấy, đang kiểu lúc nào mình, đối với em nhá, đối với em thì lúc nào mình cũng là nhân vật ấy đó. Đối với em là lúc nào mình cũng là một nhân vật trong sách, hoặc là mình lúc nào cũng đang kiểu trong một scene phim ấy. Bây giờ em đang đúng trong một cảnh scene phim này, em có đèn đánh, em có kiểu bạn diễn này nọ. Thì đối với em nó là vậy luôn á. Để nó nhẹ nhàng hơn trong kiểu việc em nhìn nhận cuộc sống. Em thấy nó không vấn đề gì cả. Mình đang viết ra cái kiểu cái phim của mình thôi. Cái frame này nè, cái frame mà đến đây thì lúc nào nó cũng là một cái scene, xong rồi mình là người quyết định xem cái scene đó nó sẽ là cái gì. Như kiểu lần trước anh xem cái buổi podcast trước đây của em ấy, thì em còn nói là em nói nhưng mà không kiểu truyền đạt hẳn được đúng cái ý của mình ấy. Nhưng mà hôm nay nói chuyện thì thấy em cũng nói chuyện bình thường mà. Hay là từ đấy đến thời gian này nó kiểu nhiều chắc em nghĩ cũng có khác. Gần đây em có ý thức về một cái, đó là kiểu góc nhìn của mọi người đều khác nhau ấy. Như kiểu em đang ngồi đây và anh đang ngồi đây thì em thấy cái này và anh thấy một cái bên này. Và thời gian của anh cũng trôi khác thời gian của em. Âm thanh của anh cũng khác âm thanh của em. Khi mà anh chú ý vô cái gì thì anh sẽ nghe cái đó lớn hơn. Bây giờ anh chỉ nghe cái tiếng này. Đúng rồi. Thì em thì nghe tiếng Anh. Và tiếng này nó là background. Thì khi mà kiểu em ý thức về chuyện là mọi người đều đang trong một cái phim khác nhau chẳng hạn, thì em thấy ít sợ hơn trong việc là em chia sẻ. Tại vì nó không có cái gì là đúng cả, nó chỉ đúng với mình thôi. Thì chắc cái đó là một trong những khía cạnh làm cho em bây giờ dễ nói chuyện hơn. Với cả chắc anh em mình nói chuyện trước ở ngoài rồi nên
Anh thì thực ra cũng bị một chút cái cảm giác đấy. Tức là kể cả bây giờ trong cái cuộc nói chuyện này đâu phải câu nào anh nói cũng lưu loát đâu. Anh cũng là một người mà nhiều khi mình không truyền đạt được hết ấy. Đúng cái ý mà mình nói. Ví dụ nhiều khi là nó hơi bị lủng củng ấy, mình chỉ được đến tầm khoảng 80% thôi. Có những cái đoạn mà mình nhiều hôm còn say vào hơn thì nó còn ngắn nữa. Đấy. Nhưng mà khi mà em viết nhạc hay em sáng tác thì em không hề bị điều đấy đúng không? Tại vì là có thời gian để nghĩ hơn hay như nào? Đối với việc viết nhạc thì cái đó không phải là vấn đề, mà cái đó là lợi thế anh ạ. Thì khi anh nghe nhạc của em, nếu anh để ý thì nó chẳng cần lưu loát đâu, nó không thực sự, khi mà nhạc nó chỉ là những câu ngắn và nó được hát lên, nó dựa vào melody nhiều hơn là dựa vào từ nối. Nó không cần phải có chấm phẩy, nó không cần phải đúng ngữ pháp. Thì cái việc mà em không rõ ràng hoặc là em không lưu loát ở trong nhạc thì nó không phải là bất lợi mà nó là lợi thế đối với em. Tại vì nó sẽ lạ và nó sẽ đôi khi nó sẽ thành những cái nghe hay kiểu vậy. Thực ra thì mình hiểu mà, mình cũng hay kiểu cảm giác như thế. Làm tất cả để theo đuổi âm nhạc. Dạ. Đã có lúc nào mà em cảm thấy kiểu mệt chưa? Tất nhiên là mình đi trên con đường không phải lúc nào nó cũng bằng phẳng. Dạ, đúng rồi. Thì có những cái lúc mà nó khó khăn, hay có những lúc nào mà em cảm thấy là mình cũng hơi có ý định kiểu từ bỏ, hay là một chút gì đấy suy nghĩ là mình kiểu nó hơi khó khăn quá ấy. Thì lúc đấy là em cảm thấy như nào? Có lúc nào như thế không? Đến bây giờ thì em nghĩ chắc là có đó. Nhưng mà em cũng vượt qua được. Những cái thời gian đó chắc nó đến ví dụ như cái đoạn trước khi dịch năm nay là gần nhất. Thì lúc đó em đang làm một cái công ty. Lúc đó em và một bạn nữa đang làm một cái công ty. Thì lúc đó không làm được gì. Khi mà dịch nó đến thì mọi thứ đều lock hết, xong rồi không làm được gì. Và công ty thì vẫn phải trả những cái phí của một cái công ty. Thì nguồn thu lúc đó của em cũng không có, và mọi thứ nó cứ running out, nó cứ dần dần nó giống như đang cạn ấy. Thì lúc đó em cũng thực sự là dành nhiều thời gian để hỏi tại sao là mình đang có một cái mood không tốt, và em nghĩ cách giải quyết. Thực ra em cũng đối diện với chuyện đó nhiều, nghĩa là em nghĩ tại sao nó lại như vậy. Thì lý do là tại vì em bỏ quá nhiều cảm xúc của em vào việc em đi kiếm tiền ấy. Thì thời gian đó em đi kiếm tiền rất là nhiều, em kiểu show nào em cũng nhận, xong rồi em diễn rất là nhiều, và cứ lặp đi lặp lại một cái set diễn như vậy nhiều thì cảm xúc của em bị bào mòn, mà em không nó không có kiểu một cái app nào để đo là em đang có cảm xúc tốt hay là như nào ấy, nên là em không biết là em bị bào mòn cái đó. Đến một lúc em không cảm thấy gì hết. Đến một lúc em không cảm thấy gì hết, em có chuyện đến em cũng chẳng vui, có chuyện đến em cũng chẳng buồn, có chuyện đến em cũng kệ. Tức là mình bị kiểu cái cảm giác chai. Cảm giác đó rất là đáng sợ đối với em bây giờ. Anh nếu mà là cảm giác dạo này cũng hay có cái từ lóng đấy là cảm giác rất suy, trạng thái rất suy. Nó lại trùng tên. Thì đó, thì khoảng thời gian đó may sao là em đã có một hướng giải quyết, thì em tách đội và làm tự do thì nó giải quyết được. Em thoát khỏi cái tình trạng mà bị trơ cảm xúc đó. Mà em nghĩ cái đó nguy hiểm nhất nếu mà em làm sáng tạo. Đúng. Cái cảm giác đấy, tức là anh hiểu cái cảm giác kiểu cảm giác này nó gọi là empty inside. Tức là kiểu nó bị kiểu không cảm xúc ấy. Đúng như em nói luôn, tức là kiểu mình không thấy vui, mình không thấy buồn. Tức là nó là cái cảm giác kiểu cứ kệ ấy, kiểu mình chán ấy, mình bị chán và mình không có hứng thú để bắt đầu làm cái gì đó. Không, nhưng mà cuối cùng cũng vượt qua được hết đúng không? Nhưng mà anh muốn hỏi là chính xác là kiểu cách nào? Cách thì là em đã tách đội đó. Em tách đội vì em nhận ra là em không phù hợp nữa với chuyện là kiếm tiền nhiều như vậy. Em cảm thấy em đã đủ sống với những cái gì em thu nhập bây giờ, và em làm tự do. Em không cần kiếm quá nhiều tiền, nhưng mà em có thời gian để em làm nhạc riêng của mình. Thì nó từ từ bắt đầu có vui có buồn lại, mọi thứ ok hơn. Thì tất nhiên là khi tự do anh nghĩ là như anh luôn khát khao một sự tự do nhất định. Tức là nó không tự do ở khoản này thì nó phải ở cái khác ấy. Tức là ví dụ như mình đã chấp nhận là ok, cái phần này mình không được tự do thì mình phải được tự do hơn ở cái bên này. Tức là trong cuộc sống hay công việc lúc nào mình cũng tìm ra được một cái khoảng để mình thoải mái với mình nhất. Nhưng mà cái đấy thì thực ra là có thể là cũng không hẳn là tốt đâu. Tại vì là đôi khi mình thoải mái quá ấy, thì nó cũng không ok lắm. Thoải mái kiểu buông thả thì không nên. Tại nó sẽ dẫn đến những cái sau nó không ok.
Ví dụ như cái gì? Tự do để kiểu khi mà mình kiểu mình không được tự do ấy, xong rồi mình muốn được tự do ấy, xong rồi mình tự do để làm gì? Thì chọn buông thả thì làm gì đâu. Em bây giờ em cảm giác như là lúc nào em cũng tự do luôn. Như kiểu em sẽ không gọi là em đang tốn thời gian để quay Have a Sip After Hours, mà em sẽ gọi là em dành thời gian của em để em tự do ở đây chơi với anh. Thì chỉ đổi cái vế hoặc là đổi góc nhìn, thay đổi cái cách nhìn mình đúng không? Thì tự do hết mà. Mọi người đâu có ép em phải làm gì đâu. Em được chọn đồ uống mà thì Bây giờ nhá, còn tự do hơn nữa này là nếu em được làm một live show đúng chất của em, toàn bộ mọi thứ em quyết định để cho em thật là sảng khoái, thật là kiểu thoải mái, happy về cái live show đó thì nó sẽ như thế nào? Cái này hay. Em nghĩ cái live show đó nó sẽ ở một chỗ có nhiều màu xanh, hoặc xanh là lá xanh lá và xanh dương luôn. Tất cả các thể loại dải màu xanh. Thứ hai thì nó sẽ có nhiều thứ thiên nhiên giống như kiểu cây cối, hay là cái set diễn nó có thể sẽ có cây đó. Em thấy ok. Thứ hai là cái này thì em cần thêm đội để em biết là mọi người cần làm gì để được thoải mái. Tại vì nhạc của em nó không phải là nhạc để mọi người đều đứng và nghe. Tại vì mọi người đứng lâu ở một buổi hòa nhạc sẽ bị mỏi chân, và nhạc em không có đủ mạnh để mọi người kiểu chơi như này. Mọi người có thể ngồi hoặc là có thể đứng, có thể làm bất cứ gì mọi người muốn. Và em sẽ mặc quần đùi hết. Mặc quần đùi. Em sẽ mặc quần đùi tại vì em rất thích mặc quần đùi. Nhưng mà show kiểu em đi diễn thì em không, em mất cái tự do mặc quần đùi đó. Cho nên là ở một cái hoàn toàn ý em tự là do. quần short chứ không phải quần đùi đúng không? Quần đùi là kiểu quần boxer mình mặc ở nhà thì không đúng rồi, là short. đâu thể nào mặc như thế được. Đó là 3 yếu tố tiên quyết em sẽ mở show. Nay anh em nói chuyện rất là vui. Em uống hết rồi. Em hết rồi. Ủa, anh hôm nay uống hơi chậm. Nãy giờ cũng tâm sự được rất là nhiều, nói chuyện được rất là vui, và cảm ơn em đã đến với Have a Sip After Hours, đến đây trò chuyện. Và chúc cho em là trong năm mới này thì có dự định nào thì em sẽ đủ sức và phong độ để thực hiện được hết nó. Ok. Đúng như em muốn. Cảm ơn anh. Và kiểu hôm nay là giống như là lần đầu em với anh nói chuyện đúng không? Đúng rồi, hôm nay là lần đầu tiên mình gặp nhau mà. Lần đầu tiên em với anh gặp nhau xong rồi nói chuyện. Nhưng mà em lúc nhỏ em thường xem video của anh này nọ. Giống như là mình biết là từ trước rồi, nên là sự thoải mái nó khác với hai người lạ gặp. Nãy giờ mình cười đùa hơi nhiều rồi. Để mình cùng chào khán giả của Have a Sip After Hours. Cảm ơn mọi người đã xem. Anh biết là hình như em có nói là em muốn kết hợp với Subin. Có lúc nào em nói thế không? Tại vì là anh có đọc về một cái điều như thế. Vậy thì chắc cũng lâu rồi đó, tại vì em không nhớ lắm. Thế mình có thể hỏi này nhá. Có fit với cả Masego. Không biết anh có biết không? Anh không. Nhưng mà cười cái gì? Anh hỏi điều này tại vì là có những người thì rất thích mèo nhưng mà cực ghét chó. Hoặc là rất thích chó nhưng cực ghét mèo. Anh là một người thích chó nhưng anh không ghét mèo. Anh hỏi thôi tại vì có những người rất là ghét. Ví dụ như đã thích mèo rồi rất là ghét chó. Có những người anh thấy kiểu gặp chó xong kiểu còn kiểu suy kiểu đuổi nó đi ấy. Đã từng bị chó cắn. Đấy. Bây giờ mình quay trở lại topic âm nhạc. Đòi hỏi rất là nhiều về khéo tay này, với cả em phải cẩn thận. Tại vì là nó liên quan đến cưa. Cưa máy, cưa miếc ấy. Kiểu khi mà em buồn ngủ hay là không tỉnh táo mà như này là sao còn không đánh đạn nữa đâu. Bây giờ anh chỉ nghe cái tiếng này. Đúng rồi. Thì em thì nghe tiếng Anh. Và tiếng này nó là background. Nó rất là khó chịu từ nãy giờ. Xưa đến giờ, từ lúc em bắt đầu đúng không? Em yêu âm nhạc, xong em còn chuyển ngành. Phải gọi gì bỏ học chứ. Ok. Nghe chuyển ngành như kiểu học tiếp em sợ. Rất là hay đấy. Cái này là một cái chính anh không bao giờ nghĩ đến đâu nhá, nhưng mà hay. Anh chưa bao giờ được đi quay cái gì mà mặc quần short cả. Lúc nào cũng phải quần dài, xong rồi kiểu rất là nóng. Nói là anh hứa anh sẽ mặc quần đùi đi xem show của em. Anh hứa là từ tập podcast sau anh sẽ mặc quần short.